Hello and welcome to another video by Johnny. This is Unit 2, My House of my new book, English Vocabulary V1. And this is 3 students from class IELTS 41. I think more students will come soon. Maybe today is Monday, so they have to do overtime. So maybe they will come later. Ở video này mình sẽ làm cái Unit 2, Unit 2, My House, nói về ngôi nhà của tôi. Ở trong... So, when you have something like that, please turn off the microphone. Okay, now, so bài hôm nay sẽ học bài về My House của cuốn English Vocab V1 do mình viết. Okay, rồi các bạn, chúng ta sẽ bắt đầu học nha. So... Let's talk about type of residence, rooms and decorations. Cái bài này sẽ nói về những cái như sau. Cái loại nơi ở. So type, so basically my house. Thì chúng ta cũng cần phải nói về sự khác biệt giữa house và home. Bạn nào biết sự khác biệt giữa house với home không? Anybody knows the difference? Home là căn nhà, còn home là nhà của mình ở. House là căn nhà thôi, còn home là tổ ấm, tức là nó bao gồm căn nhà cộng với lại những người thân thuộc ở trong đó. So basically home includes like the house itself plus the people that lives in there. It's a home. And normally those people are related to each other. Những người đó related. So people related to each other. Những người mà có liên quan với nhau. People related to each other. Remember this one. So we talk about types of residence. Residence. Mình không ghi phiên âm quốc tế IPA được nha, cho nên là mình cứ ghi theo kiểu Việt Nam này cho nó dễ. So I cannot type IPA, so I can only write in this Vietnamese way. So people watching this video, mostly Vietnamese, they will understand better. Residence. Danh từ residence là vùng dân cư hay là nơi ở, because it comes from the word reside, to reside in a place, to reside in a place. And of course you can check the word using a dictionary. Okay. Reside. Z sound, the Z sound. Reside. To reside in a place means to live in a place. Sống ở một nơi nào đó. Oh, Ma is here. Miss Ma is here. 4 people. Okay, so types of residence. Loại nơi ở. Kiểu nhà gì, như thế nào, kiểu nhà gì thế nào. Okay, so type of residence, loại nơi ở, tức là cái kiểu nhà đó là kiểu nhà gì, nhà như thế nào. And rooms, so rooms, u kéo dài nha các bạn. So rooms, so basically room. There are 2 meaning to the word room. So if it is countable, it is the room that you live in a house. Nếu mà cái room mà đếm được á, nó là căn phòng nha. Còn cái room mà không đếm được á, so we also have the room that is uncountable. It means không gian, the space. It means the space. Okay. Cái room không đếm được là không gian, space. Còn cái room mà đếm được là căn phòng nha. So you have to be able to
tell that they are different. Cần phải có thể nói ra được cái sự khác biệt giữa chúng. Okay, let's talk about decoration. Okay, let's talk a bit about decoration now. Decoration. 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 Sự decor là sự bài trí, sự trang trí, sự trang trí, trang hoàng nhà cửa. So the verb is to decorate. Nhớ không đầu nha. To decorate. To decorate. To decorate something. Trang trí cho cái gì đó. Nhưng mà nó còn một cái nữa là to decorate someone. To decorate someone nó có nghĩa là làm sao? Trao huy chương cho ai đó. Trao huy hay huân chương cho ai đó. Tại vì giống như là mình đang trang trí cái người đó cho nên đẹp đẽ hơn rồi đó. So it's because it sounds like you're decorating a person to be more beautiful with medals and such. Trao huân chương, medals cho ai đó. To decorate someone. But to decorate something means you make a place more beautiful. Làm một cái nơi mà nó đẹp hơn. To make a place more beautiful. To make a place more beautiful. Alright, so let's talk about type of residence and rooms. Class. So, do you live in an apartment? Or a flat? Or a house? So, apartment is UK, flat is US, but it means the same thing, căn hộ. Các bạn sống trong một căn hộ hay là một cái nhà? A house means it is not an apartment, of course. And a house, basically, you do not live, the house is separate. It doesn't share the walls with any other places, any houses. Một cái nhà thì nó phải là nó tách biệt ra, nó không có chia sẻ cái tường với lại ai cả. Nhưng mà căn hộ đương nhiên sẽ chia sẻ tường với lại những căn khác. Okay, so how many rooms does it have? Nó có bao nhiêu căn phòng? What are these rooms? Những phòng đó là phòng gì vậy? So you can talk about living room, bedroom, kitchen, how many toilets or restrooms, and then storage room. Nó có phòng để mà chứa đồ này. Storage room, phòng chứa đồ. Number 3, do you or does your family, do you own a place? Do you own the place? You have to be careful with these words. To own and to owe. To owe, and to own. To owe someone something là nợ ai đó cái gì đó. Còn to own something means you have that, you possess that. And these two words sounds very similar to each other, so have to be careful. Phải chú ý hai cái từ này nó nghe nó rất là giống nhau nha các bạn, cẩn thận. Own, and owe. Một cái là owe, một cái là own. Try again. Own. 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 Okay, owe. Own. Alright, now so do you own the place? Bạn, anh chị có sở hữu cái nơi đó không? Or does your family own the place? Hay là gia đình của bạn có sở hữu cái nơi đó không? Own the place. Own. Chứ không phải là own là được. Miễn sao không phải own là được. Try not to pronounce like own, okay? It's own. O-N.
N. Own. Own the place. Oh, yeah. Okay, number 4. How many people are living? How many people are living in that place? Có bao nhiêu người đang sống ở trong cái nơi đó? Living in that place. Okay, so Mr. Tu, please. So since you are a new student, Mr. Tu là học sinh mới. Okay, so do you live in an apartment, a flat, or a house? Well, I live in a house because which located in the south of Vietnam. Yeah. Which is located? Yeah. I live in Long An province, which is located in the south of Vietnam. To the south of Vietnam, I see. Now, so how many rooms does it have? And what are these rooms? Yeah. There are 4 people in my house. So there are 4 people in your house, I see. I see. Yeah. Right. So does your family own the place, Mr. Tu? Nói chung là cố gắng mở rộng ra 2 câu. Try to expand it into 2 sentences. Like if I ask you, does your family own the place? You should tell like how do you feel about living there, for example. And or did you buy it a long time ago? Mình nên mở rộng ra. Tôi hỏi là gia đình bạn có sở hữu nơi đó không? Mình nên mở rộng ra là chúng tôi thấy nơi đó như thế nào nữa. Chúng tôi sở hữu ngôi nhà đó là bao nhiêu lâu rồi, hoặc là tôi thuê gì đó. Try to expand it. Now, Mr. Tu, so do you or does your family own the place? Yeah, I owned my house along since 5 years ago. I So see, since 5 years ago. Yeah. I see. How about you, Miss Ian? Do you live in an apartment or a house? I live in an apartment. An apartment? An apartment. Okay, try to expand it. Ráng mở rộng ra. I live in an apartment around 4 years because 4 years, I see. Try to expand it. Do you feel like that place? Do you feel that place good? I choose that place because it's slowly with my community. Okay, so it's suitable with your work and your company, right? Yes. It's suitable with your work and your company, I see. So how many rooms does it have? Can you describe the room? Can you describe the place? It's very it have it have 2 bathroom, one room. It has 2 bathrooms. It have 2 bathroom. Rooms. Bathroom and phòng ngủ ở thầy bedroom hay là bathroom? Bedroom. I have this apartment have 2 bathrooms. This apartment has số nhiều, số ít nha. It's singular. This apartment has 2. This apartment has 2 bathrooms and 1 toilet. Oh, just 1 toilet? Yes. Interesting. Okay. Now, so Mr. Phúc, please. So, how many people are living with you? And can you describe your place? Your house or your apartment? Okay. Yeah. Okay. Back in 2019, I lived with my parents. I lived. I lived with my parents. My family have 4 people, and there are 5 rooms, 1 kitchen, 1 living room, 2 bedroom, and 1 restroom. And but now I live
in a dormitory A with my dormitory, nhớ đầu. Dormitory. Dormitory with my friend. My home have My room has. my room has 6 people. Six. Mình sẽ 6 không nói là phòng tôi có 6 người mà mình sẽ nói là có 6 người sống trong phòng tôi. So basically, if you want to say that 6 people live together in the room, you say there are 6 people living in my room. Nhớ nha, cái chữ có tiếng Việt đó là there is, there are trong hiện tại, there was, there were trong quá khứ, và there will be trong tương lai. Remember, when you want to say something exists, how many people live there? You say there are, there is in the present tense. There was, there were in past tense. There will be in future tense. Okay, try again. Okay. There are 6 people living in my room. 6. Kéo dài ra. 6. Try to make Six. it longer. 6. There are 6. 6 people. There are living in my 6 room. people living in my room. People. People. No. There are 6 people living in my room. There are 6 people Six. living in Phải kéo 6. dài ra nha, nó mới nghe tự nhiên hơn. Try to make it longer. There are 6 people. There are 6 people living in my room. Yes. Anything else? Okay, so right. How about you, Miss Mo? Bật mic nào Mo ơi. Your microphone, please. Thank you. So, do you live in an apartment or a house, Miss Mo? And can you describe how it is? I'm living in a small apartment. Small apartment. Apartment. I live here with my husband, and we have moved here for 6 months. We rent Cái số 6 6 months. cũng là không có tự nhiên. Try to make the number 6 longer. 6 months. 6 months. 6 months. No. 6 months. 6 months. Các bạn có xu hướng nói quá nhanh và thiếu âm tùm lum. So you tend to, basically people tend to speak too fast. So they miss out on a lot of sound when they pronounce things. Okay, let's try again. Miss Mo, so do you live in an apartment or a house? Yeah, I live in a small apartment with my husband, and we have moved here for 6 months. 6 months. 6 months. We have moved here for 6 months. Okay. We rent it with a reasonable price. So we are renting it because you are still doing it, right? Vẫn còn đang. Yes. You are still doing it. So we are renting it with a reasonable price. It have 1 bedroom, 1 kitchen. There are 1 bedroom. There is. There are. There are 1 bedroom, 1 kitchen, and one toilet. And you can say there is a bedroom because only one, right? So that's singular. So there is a bedroom, a toilet, a kitchen. Yeah. Mình sẽ không nói là one bedroom, one toilet, one kitchen tại sao có thể thay bằng chữ a. You can replace one with a. It sounds more natural, nó nghe tự nhiên hơn. So there is a bedroom, a kitchen, and a toilet. Yeah. Okay, and so how many people are living in that place? And do you like it? Yeah, there are only 2 people in my apartment. I live with my husband. I see. Okay, let's move on now. We need to do 1.2. Listen to the talk and complete the table below.
Chúng ta sẽ nghe một cái bài nói và phải hoàn thành cái bảng bên dưới. Moment please. So person A, B and C, 3 people. Remember, person is singular, so people is plural, số nhiều. Nhớ nha, person số ít, people số nhiều nha. So what type of place do they live in? You have to put in here. Họ sống ở cái loại nơi gì vậy? You have to put in here. How many rooms? Nhiều phòng. What is special about the place? Có điều gì đặc biệt về cái nơi đó? Các bạn phải điền vào. Okay, now. And then 1.3. Cái mục 1.2 này cũng nghe cùng một cái file audio đó luôn. So the same audio files. You have to listen again to talk. And circle, khoanh tròn, tick, dấu tick, or answer these multiple choices questions. Có thể là khoanh tròn với dấu tick hoặc là trả lời những cái câu hỏi mà trắc nghiệm như thế này, nhiều lựa chọn như thế này. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, it's all the way to number 9. So đến số 9 luôn á. So that's a lot. That's a lot of questions. Bài này không dễ nha các bạn. This is not easy because this is a second lesson already. Okay, I'll make it smaller so you can see it easier, but impossible to see like everything. So basically you have your own PDF already. Các bạn có cái file PDF của các bạn rồi, các bạn có thể mở nó ra và có thể kéo xuống chẳng hạn. You have your own PDF already. You can open it in your computer and you can scroll down to answer it, okay? Now, chúng ta sẽ nghe 3 lần nha. Let's listen 3 times. Okay, trên cái YouTube mình nó có cái file audio rồi nha các bạn. Nó nằm trong cái chuỗi playlist luôn á. So on our YouTube you can find the audio files already. In the same playlist. Here. Here. My house here. You can play them. But now in the class I will just use my audio here. Trên lớp thì bật audio này thôi. Okay, let's start. Bây giờ trả lời 1.2, 1.3 luôn nha các bạn. So try to answer them. But first I need you to spend time to read those questions. Các bạn cần phải dùng thời gian để mà đọc tất cả những câu hỏi này đã. Try to read these questions first. Các bạn có file PDF rồi đó. You have a PDF file already. If you have the physical copy of the book, you should be able to see everything. Nếu mà các bạn cầm sách trong tay luôn thì có thể coi được tất cả luôn. Nhưng mà sách mình chưa có xong. Chắc in ấn xong là mình sẽ mình gửi cho các bạn luôn, chứ mình không có thể nhờ nhà sách đâu, mệt lắm, rất mệt luôn á. Muốn liên hệ mà ta cũng giống như không muốn hợp tác. It's like I don't know, feels very weird to contact like distributor and all the bookstores. They just don't want to respond to you. So I will send you the book myself. Chính là sẽ gửi sách cho các bạn vậy. Okay, so let's read it. Okay, ask me question now. Các bạn có thể hỏi thầy những câu hỏi liền bây giờ nếu mà không hiểu bất kỳ một cái chỗ nào trong đây. If you don't understand something here, you ask me immediately, okay? Please.
Dịch sơ qua câu hỏi ông thầy. Of course, you can translate a bit if you don't understand. Like for example, for number 9, why are those odd or weird voices in the hallway at night? Why are they there? Tại sao lại có những cái tiếng động lạ lùng ở trong cái sảnh ở ban đêm, ở cái nơi của người see, in a place of a person see? A, because the place is definitely haunted. Haunted means like there are ghosts in there. Có ma trong đó. Bị haunted, bị ám. It's hard to say for sure why. Rất khó để nói được tại sao. C, because there could be ghosts at night. Bởi vì có thể có ma lúc ban đêm chẳng hạn. Have sink to wash hand. Có cái sink, có cái chỗ để rửa tay á. Is there anything you don't understand? You ask me immediately. Có gì không hiểu thì hỏi thầy ngay lập tức. Don't worry about the noise. I just activated the crispy. It will eliminate the noise. Có phần mềm chống tiếng ồn. Don't worry about it. Okay, so let's listen to audio files number 2. Okay, and try to answer 1.2 and 1.3. 9 questions. Okay, 9 câu này luôn nha, và cái bảng này luôn nha. Okay, so Jack. Moment. I'll make it this way. Các bạn có thể giảm âm lượng bằng cách này. Chỉnh enhancement, play speed setting. Okay, let's try first 90%. Nghe 90% trước đã. Okay. In a large villa with my parents. Jack, person A. I live in a large villa with my parents at 69 Bel Air in Los Angeles. The villa was built around 1980 something. I cannot remember exactly, and it cost a lot of money to build. Daddy wanted a sizable garden so he can have tea with Mommy and watch the sunset together, and to create a beautiful garden. So he hired a good gardener to take care of it, and I don't think anybody else in town has a front yard that looks like a maze like they have in old castles. About the house, it has 3 big bedrooms with ensuite toilets, an open-plan kitchen and a lovely living room. Lucy, person B. Our lovely apartment is located in an apartment complex next to the ocean, so you can say that it has an absolutely stunning view of the sea. Besides from the master bedroom that I and my husband sleep in, there is also a nursery for my baby, a downstairs toilet and a large living room where we can all work or do arts there. It's not much, but it's home. Alex, person C. I'm still living in a student dorm, and I have to say that for a curious guy like me, it's not that bad, he. Even though every room is only meant to be for 2 persons, we now have around, say, 59 students and the place is super full. There is a large mess hall where everybody has their meals, and a large washroom. At night, besides from the loud music, I guess everyone can hear loud noises coming from many student dorms, with so many students trying to have an experience, you know. There are also weird spooky voices in the hallway, so I guess the place could be haunted. Okay, that's it. Now let's try 80%. Nghe 80% để điền cho kỹ nha các bạn. Okay, try 80%. Jack, person A. I live in a large villa with my parents at 69 Bel Air in Los Angeles. The villa was built around 1980 something. I cannot remember exactly, and it cost a lot of money to build. Daddy wanted a sizable garden so he can have tea with Mommy and watch the sunset together, and to create a beautiful garden. So he hired a good gardener to take care of it, and I don't think anybody else in town has a front yard that looks like a maze like they have in old castles. About the house, it has 3 big bedrooms with ensuite toilets, an open-plan kitchen and a lovely living room. Lucy, person B. Our lovely apartment is located in an apartment complex next to the ocean, so you can say that it has an absolutely stunning view of the sea.
Besides from the master bedroom that I and my husband sleep in, there is also a nursery for my baby, a downstairs toilet and a large living room where we can all work or do arts there. It's not much, but it's home. Alex, person C. I'm still living in a student dorm, and I have to say that for a curious guy like me, it's not that bad, he. Even though every room is only meant to be for 2 persons, we now have around, say, 59 students and the place is super full. There is a large mess hall where everybody has their meals, and a large washroom. At night, besides from the loud music, I guess everyone can hear loud noises coming from many student dorms, with so many students trying to have an experience, you know. There are also weird spooky voices in the hallway, so I guess the place could be haunted. Okay, spend some time to answer the question. Okay, remember, some information you might not be able to find in the listening part, so you can say no information. Có một số cái thông tin mình sẽ không thể kiếm được ở trong cái đoạn nghe, thì nó mình sẽ trả lời no information nha. Okay, so let's try to listen once again, 100%, 100%. Jack, person A. I live in a large villa with my parents at 69 Bel Air in Los Angeles. The villa was built around 1980 something. I cannot remember exactly, and it cost a lot of money to build. Daddy wanted a sizable garden so he can have tea with mommy and watch the sunset together, and to create a beautiful garden. So he hired a good gardener to take care of it, and I don't think anybody else in town has a front yard that looks like a maze like they have in old castles. About the house, it has 3 big bedrooms with ensuite toilets, an open-plan kitchen and a lovely living room. Lucy, person B. Our lovely apartment is located in an apartment complex next to the ocean, so you can say that it has an absolutely stunning view of the sea. Besides from the master bedroom that I and my husband sleep in, there is also a nursery for my baby, a downstairs toilet and a large living room where we can all work or do arts there. It's not much, but it's home. Alex, person C. I'm still living in a student dorm, and I have to say that for a curious guy like me, it's not that bad, he. Even though every room is only meant to be for 2 persons, we now have around, say, 59 students and the place is super full. There is a large mess hall where everybody has their meals, and a large washroom. At night, besides from the loud music, I guess everyone can hear loud noises coming from many student dorms, with so many students trying to have an experience, you know. There are also weird spooky voices in the hallway, so I guess the place could be haunted. Yeah, okay. Rồi các bạn trả lời đi. Okay. I'll give you a moment, like a minute, okay? 1 phút thôi các bạn trả lời đi, please. Okay, it's more light now because I turn on the lights. Okay. Rồi các bạn trả lời được không? Is it difficult or is it easy? Now. Vậy thì câu số 1 nè. Let's do 1.2. Person A, what type of place do they live in? Các bạn. Loại nơi gì? Flat. Flat. It's a what? Flat. Say again. It's a... Flat. No, it's not a flat. Sai rồi. It's not a flat. It's a house or a villa. How many rooms? 5. Six. Sai tùm lum mà. No, it's not 5 or 6. Nó là 8 phòng lận. It's 8 rooms. What is special about the place? It's for you. Nó có cái gì đặc biệt? What's special about the place? Beautiful garden. Inside beautiful garden. The garden. Very good. Person B, what type of place do they live in? Apartment. Nó là Lovely flat, apartment. Lovely apartment. Yes. Hoặc là có thể trả lời là a 2-bedroom flat. You can say a two-bedroom flat. A 2-bedroom flat. Or you can say a flat. Có thể nói a flat cũng được. How many rooms?
4. Very good. What is special about a place? A view the sea and ocean. View of the sea and ocean. Very good. Rất tốt. It has a great view of the sea. Speaker C. What type of place do you live in? Student dorm. You can say student dorm, or you can say the dormitorium. Or Dormitory. Dormitorium. Or the dorm. How many rooms? 2. Sai rồi. Wrong. It's 30. 19. 30 phòng lận. 90. It's actually 30 rooms. And what is special about a place? Noise. Here noisy from dog. Noisy. What kind of noise? What kind of noise? Loại tiếng ồn gì mới được chứ? Voice. Nó là the noises at night. Những tiếng ồn ban đêm. Okay, còn mấy câu này các bạn trả lời được không? Those questions at 1.3, have you been able to answer them? Number 1. Does the father of person A take good care of the garden? Does he grow plants? Yes, no information. Yes. Cái người cha của người A á, có chăm sóc tốt những cái vườn không? To take care of something. Chăm sóc cái gì đó. Does he grow plants? Ông ta có trồng cây không? Yes, no or no information? Yes. No. Câu này là no information. It's no information. You will see why. Từ từ lát hồi các bạn thấy ha. Number 2. Does the gardener of person A do his job well? Cái người làm vườn của cái người person A có làm công việc của anh ta tốt không? Number A. Yes. Yes, very good. Rất tốt. Yes. Number 3. Is there a toilet for every bedroom in the place that person A lives? Number A. Yes. Number 2 is a yes. So Number 3. Yes. Number 3. Is No. there a toilet for every bedroom in the place that person A lives? No. Có một cái toilet cho mỗi một cái phòng ngủ ở cái nơi mà người A sống không? Đáp án đúng là yes. The answer is yes. Từ từ các bạn sẽ biết rồi tại sao. You will understand why. Number 4. Do the neighboring flats of person B also overlook the sea? Những căn hộ mà ở neighboring tức là vùng lân cận á. So basically we have the word neighbor là hàng xóm. So basically we have neighboring as an adjective. It means next to, bên cạnh đó. Next to something. No information. Number Những căn hộ 4. bên cạnh người B có overlook, có view nhìn ra biển không? To overlook something means có view nhìn ra cái gì đó, hoặc là nó có thể là overlook something là lỡ không có cân nhắc một cái gì đó, lỡ không có cân nhắc một cái gì đó. To overlook something means you do not consider something, or it means there's a view overlooking the sea or the lake or something. Những căn hộ lân cận của người B có là nhìn ra biển không? No information. No information. Very good. Rất tốt. Number 5. Does the baby of person B also sleep with her? No. Bé của người B có ngủ chung với cô không? No. Anyone else? No information. Có, tại vì cô nói là nó sống ở trong cái nursery, cái phòng em bé, nursery, because the baby lives in a nursery next to her. Yes. So baby of person B does not sleep with her. Không có ngủ chung. So it's a no. 5 no. Number 6. Why does person B mention it's not much but it's home? Tại sao người B lại nhắc tới cái câu là nó chẳng có nhiều lắm nhưng mà nó là nhà? C. A, that the flat was not pricey to buy.
rằng căn hộ không mắc tiền để mua. B. To complain about its size, để phàn nàn về cái kích cỡ của nó. C. To express her love for the home, biểu đạt cái tình yêu của cổ với căn nhà của cổ. Which one? C. Anyone else? Còn ai không các bạn? Anyone else? Any other idea? It's C. Very good. 6C. Very good. To express her love for her home. Cái câu đó là để làm gì? Không nhiều lắm nhưng mà nó là nhà. Nó thể hiện ra cái sự yêu, tình yêu của cậu với cái căn nhà của cậu. To express her love for the home. Very good. Number 7. Why does every room only house two persons? This is a verb to house. Động từ to house á. So, to house something or someone, it's a verb. It means to contain, to be able to contain something in there, chứa đựng ai đó hoặc cái gì đó. Tại sao mỗi cái phòng nó chỉ có chứa đựng được 2 người thôi trong cái nơi mà người C sống? In a place a person C lives. A. Because that's the maximum it can hold, bởi vì nó là cái tối đa mà nó có thể chứa được. B. The rules and regulation require it, cái luật lệ và những cái điều nội quy nó bắt buộc, nó cần điều đó. C. There is no way to know, chẳng có cách nào để biết được. B. Anyone else? Câu B. It's B. Because the rule and regulation require it. Các bạn phải nghe được nha, chứ không phải là đánh bừa đâu nha. You have to be able to understand it. Not choose random, okay? Now, number 8. Does the toilet that person C mentions have sink to wash hand? Cái toilet của người C nói có cái sink, có cái bồn chứa, có cái bồn để rửa tay không? No information. It's a yes. Có bồn Yes. rửa tay. Yes, it's a yes. Number 9. Why are they odd or weird? Odd or weird? Weird. I choose weird. A. Weird. Weird. Weird là ngộ, ngộ nghĩnh, lạ lùng. Nó sẽ bằng từ odd. Tại sao có những tiếng ồn lạ lùng ở cái sảnh ở ban đêm? Why are there odd or weird voices in a hallway at night in a place of urgency? Number 9. I got A. It's hard to say for sure why. B. The answer is C. Because there could be ghosts at night. Có thể thôi. Có thể thôi. Có ma ở ban đêm. Because speaker C, he's not certain about this. Cái người C họ đâu có chắc chắn, đâu có certain về điều này đâu. He's not certain about it. Okay, let's look at the end of the files. Cái phần cuối của cái files nó sẽ có cái audio script. Let's look at the end of the file. You will see, oh no, it's 180 I think. I think it's 190, no? Okay, audio files, 2, my house. There you go. Rồi các bạn bắt đầu đọc nè. Just try to read it now. So, Miss Ian, can you read this one? Jack, person A. Yes. I live in a large villa. Villa. Cái âm Đi. hai là âm schwa, cái âm yếu hơn á. Villa. Villa. I live in a large villa with my parents. I live in a large villa with Villa. With my parents at 69 Bel Air Los Angeles. in Los Angeles. Los The- Angeles.
Los Angeles. The villa. Not less, không có less. Los Angeles. Los Angeles. No. Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. The villa was built around 1980 something. The villa was built around. Was built. Not pa. Không phải was built. Were built around. The villa was built around 1980 something. Was built around 1980 something. I cannot remember exactly. I cannot remember exactly, and it cost a lot of money to build. Daddy wanted a sizable garden. A sizable. Nó có rất nhiều cái âm schwa, cái âm đây. There is a lot of schwa sound in here. Sizable. Sizable. There's a lot of sizable garden. A sizable garden, so he can have tea with mummies and watch the sunset together. And to create a beautiful To create a beautiful garden. No, phone gì đó nha, mấy cái chữ phone đọc là phậu âm schwa mà. Sorry. So, and create a beautiful garden. Create a beautiful garden. So he's hired. I, the R, remember? I plus R is higher. So, he hired a good gardener. So he's hired a good No. gardener. He's hired. No, good. Không sai. Nó là hired. Hired a good gardener. Hired a good gardener. He hired a good gardener. Hired a good gardener to take care of it. And I don't think anybody else I don't think cái thở thẻ lưỡi. I don't think anybody else in town. I don't think anybody else in town has a front yard that looks like a maze. Has a front yard that looks like a maze. Like they have in old castles. Like they have in old castles. Castles. About the house, it has three big bedrooms. About the house, it has the three big bedrooms. The three It has three big bedrooms. It has three big bedrooms. With ensuite toilet. Cái từ này một tiếng Pháp. This is a word toilet. French. And open plan kitchen. An open plan kitchen and a lovely living room. As an open plan kitchen and a lovely living room. Okay, very good. Tôi sống ở trong một cái villa rất là to lớn. Nhà villa đương nhiên, this is a villa, is of course a big house. Nhà villa đương nhiên nhà lớn rồi. A big house. With my parents, cùng với ba má tôi ở số 69 Bel Air
ở Los Angeles bên Mỹ. Los Angeles is America. The villa was built around 1980 something. Các bạn này không có biết được rõ ràng nó là năm bao nhiêu, chỉ biết là cái villa này đã được xây dựng khoảng năm 1980 gì đó. I cannot remember exactly. Tôi không thể nào nhớ chính xác được. And it cost a lot of money to build. Và nó tốn rất là nhiều tiền để xây. So cost. Động từ bất quy tắc. This is an irregular verb. Cost. Daddy wanted a sizable garden. Daddy is a way to say father, of course. Cha đã muốn một cái vườn mà nó sizable, có kích cỡ lớn. Sizable means big garden. So he can have tea with mommy, để mà ông có thể uống trà với mẹ, and watch the sunset together, và ngắm hoàng hôn, tức là mặt trời lặn cùng nhau. So we have sunset, hoàng hôn, hay là lúc mặt trời lặn. Còn cái lúc mặt trời mọc là dawn. Lúc mặt trời mọc là dawn, hay lúc bình minh á, dawn. Watch the sunset together, ngắm hoàng hôn cùng nhau. And to create a beautiful garden. To create a beautiful garden, và để tạo ra một cái vườn rất là đẹp. So he hired a good gardener. Động từ to hire. To hire someone means thuê mướn ai đó. To hire someone. So he hired, quá khứ, past tense. He hired a good gardener. Cho nên ông mới thuê một cái người làm vườn tốt, to take care of it, để chăm sóc nó. And I don't think anybody else in town, và tôi không nghĩ bất kỳ người nào khác trong thành phố, thị trấn, has a front yard. A front yard là cái vườn ở nhà trước, ở phía trước nhà. Cái vườn phía trước nhà. A front yard that looks like a maze, mà nhìn giống như một cái maze. A maze là mê cung, một cái mê cung như vậy. Like they have an old castle, giống như là họ có trong những cái pháo đài cũ đó. Castle. Pháo đài. Like an old castle. About the house, it has 3 big bedrooms. Về căn nhà nó có 3 cái phòng ngủ lớn. With ensuite toilet. Ensuite toilet. Ensuite toilet là toilet trong phòng luôn, tức là không phải chia sẻ với ai á. So ensuite toilet means the toilet is inside of a bedroom. Nó nằm trong phòng ngủ luôn, không phải chia sẻ với ai. You don't have to share the toilet with anybody. So it means there are 3 toilets, because there are 3 big bedrooms and ensuite toilet. So there are 3 toilets. Mỗi một phòng ngủ có một cái ensuite toilet, đương nhiên sẽ là 3 cái toilet trong nhà này. An open plan kitchen, cái phòng bếp mà nó mở rộng, mở thoáng ra. An open plan kitchen, phòng bếp mở. And a lovely living room, và một cái phòng khách rất là dễ thương. So how many? 3 big bedroom, 3 ensuite toilets, open plan kitchen, lovely living room. So 8 rooms in total. 8 phòng tổng cộng mới đúng nha. So that's why it's 8 rooms. Alright, let's continue. Phúc đọc với thầy đoạn B đi. Can you read the person B? Yes. Our lovely apartment. Lucy, our lovely apartment is located.
Apartment is located in an apartment complex. Complex, danh từ. Nhớ âm đầu. Complex. Apartment complex. Complex. Không phải là từ nào danh từ nhớ âm đầu, nhưng mà thường như vậy. Like nouns normally the stress on the first syllable. Next to the ocean, so you can say that ocean. So you can say that it has an absolutely stunning view of the sea. Absolutely stunning view. Absolutely stunning view of the sea. Besides from the master bedroom. Besides from the master bedroom that I and my husband sleep in, there is also a nursery for my baby. Nursery for my baby, a downstairs toilet, and a large living room. A large living room. A large living room where we can all work or do arts. Yeah. Arts there. Sorry. I can Arts. work or do arts there. It's not much, but it's home. It's not much, but it's home. Alright, very good. Our lovely apartment, cái căn hộ mà thân thương, dễ thương của chúng tôi thì được tọa lạc is located at. To be located, to be located, or to be located. Located, to be located. To be located at. To be located in. Cái gì đó. Tọa lạc ở đâu, tức là nằm ở đâu á. So to be located in a place. Tọa lạc trong một cái khu phức hợp căn hộ. An apartment complex. Khu phức hợp căn hộ. Next to the ocean, cạnh đại dương, cạnh bờ biển. So you can say that. Cho nên anh chị có thể nói rằng, tôi có thể nói rằng, các bạn có thể nói rằng it has an absolutely stunning view of the sea. Nó có một cái view nhìn về biển mà nó stunning luôn. Stunning. Stunning. What does stunning means? Động từ to stun là làm choáng, làm cho người ta choáng. Thì là stunning là gây choáng ngợp. Because it's related to the verb to stun someone. Làm cho ai đó bị choáng. To stun someone means like you make someone they cannot move, làm cho họ không thể di chuyển được. So stunning means gây choáng ngợp. Stunning means like that. Absolutely stunning. Nó có một cái view nhìn ra biển mà cực kỳ choáng ngợp luôn. Absolutely stunning means like extremely, very, very stunning. Extremely. Besides from the master bedroom, ngoài cái phòng ngủ master, cái phòng ngủ bự nhất á, master bedroom is the biggest bedroom in the house. Cái phòng ngủ bự nhất trong nhà nó là cái master bedroom. Ngoài cái master bedroom that I and my husband sleep in, mà tôi và chồng tôi ngủ trong đó. There's also a nursery. A nursery. A nursery. A nursery, it's a place where children sleep in there. Phòng ngủ cho bé. It's a place for babies. Cái nơi dành cho em bé. A nursery for my baby. A downstairs toilet. Một cái toilet nằm dưới nhà, dưới cầu thang. And a large living room, một phòng ngủ lớn where we can kéo dài. We can all work or do arts there. Một phòng khách lớn mà chúng tôi có thể làm, tất cả đều làm việc hoặc là làm nghệ thuật ở đó. To do arts, làm những gì nghệ thuật, làm những gì nghệ thuật ở đó. It's not much but it's home. Nó chẳng có nhiều lắm đâu nhưng mà nó là nhà. It's not much but it's home. Okay, speaker C, person C, Alex. Two, please.
Yeah. I'm still living a student. I'm still living in a student dorm. Yeah, dorm. A student dorm, and I have to say that for a curious guy like me. Curious guy like me. Curious like I mean. Guy like me. Guy like me. It's not that bad. It's not that bad. Haha. Even though every room is only meant. Mấy bạn chú ý mấy âm cuối. Be careful last sounds. Ending sounds. Every room is only meant to be for two persons. Every room is only meant to be for meant to be for two persons. Two persons. We now have around, say, student and around, say, 59 students. Yeah, 59 students. And the place is super full. And the place is super full. Super full. There's a large mess hall where everybody has their meals. The last mess hall. A large mess hall. Where everybody has their meals. Where everybody has their meals and a large washroom. At night, beside from the loud music, I guess everyone can hear loud noises coming from many students' dorms. Noises coming from many student dorms. Coming from many student dorms. From many student dorms. With so many students trying to have an experience. With so many students trying to have an experience, you know, there are also weird spooky voices. Weird spooky voices in the hallway. So I guess the place could be haunted. Could be haunted. Haunted. Could be haunted. Very good. Now Alex speaks and say, I'm still living in a student dorm. Tôi vẫn đang sống ở trong cái dorm, cái ký túc xá sinh viên, a student dorm. Ký túc xá sinh viên. And I have to say that, và tôi phải nói rằng, I have to say that, mấy cái chỗ mà gạch dưới này là những cái biểu đạt mình nên học nha. So, the underlined phrases are the expression that you need to learn, okay? And I have to say that for a curious guy like me, it's not that bad. Và tôi phải nói rằng cho một cái đứa mà nó một cái đứa mà nó tò mò như tôi, không tệ lắm đâu. It's not that bad. It's not that bad. Even though every room is only meant to be for two persons, dù rằng mỗi phòng nó chỉ có đúng ra là dành cho hai người thôi. Meant to be for persons. Meant to be. Lẽ ra, đúng ra là phải như thế nào? Đúng ra, lẽ ra là như thế nào? Meant to be. So it means that it is a rule. This is a rule or regulation. Đây là một cái luật lệ hoặc là một cái nội quy rồi. Only meant to be. Đáng ra, lý ra là phải như thế. Đây là cái luật lệ. So if it's meant to be something, it is a rules or a regulation. Mặc dù mỗi phòng thì đúng ra là chỉ có được cho hai người thôi. Only meant to be for two persons. So it means that every room, according to the rules or regulation, only two people can live in there.
Tức là theo luật nó chỉ có 2 người trong một phòng thôi. We now have around say 59 students. Chúng tôi bây giờ có khoảng say chắc là cỡ 5-9 người á, 5-9 sinh viên. And the place is super full. Và cái nơi ấy, nó quá là đông luôn rồi, quá là đầy luôn rồi. Super full means like really full, overloaded, quá tải luôn rồi. It's overloaded. There's a large mess hall. Có một cái mess hall, cái sảnh. Crowded được không thầy? Yeah, very crowded. Very crowded. Nhưng mà cái trạng thái crowded đó, nó chỉ là sự có nhiều người. Còn cái super full nó chỉ là cái sức chứa nó quá hạn rồi. So basically when you say super full, it means the capacity. Sức chứa. The capacity of somewhere, it's maximum already. When you say crowded, you talk about like so many people around someone. Có quá nhiều người xung quanh một người nào đó. Nhưng mà nói super full là nói về cái sức chứa nó quá mức rồi. Nói về hai điều khác nhau nha. These are two different things, okay? There's a large mess hall. A mess hall is an Indian English word for a large public eating place. Tiếng Anh giọng Ấn Độ là cái chữ mess hall, nó là một cái nơi mà ăn dành cho công cộng rất là lớn, giống như nhà ăn vậy đó. Mess hall, nhà ăn, where everybody has their meals, nơi mà bất kỳ mọi người đều đều ăn bữa ăn của họ. And a large washroom, phòng để rửa, tức là sao, toilet á. So basically a washroom, it's a toilet or it's a restroom. Nhưng mà washroom là US English, tiếng Anh giọng Mỹ. For a large public toilet, cho một cái toilet công cộng lớn. Washroom is a big toilet. Phòng để mà wash, room to wash, you know. At night, besides from the loud music, ở ban đêm thì ngoài cái âm nhạc, cái nhạc nó rất là ồn. I guess everyone can hear loud noises coming from many student dorms. Tôi đoán là mọi người đều có thể nghe những âm thanh rất là ồn đến từ nhiều cái ký túc xá của sinh viên. With so many students trying to have an experience, với quá nhiều sinh viên ráng làm sao mà có được một cái trải nghiệm. You know, biết không? So, there are also weird spooky voices. Cũng có những cái âm thanh rất là spooky, rất là ma quái. Spooky means ma mị, ma quái. Những âm thanh rất là ma quái, lạ lùng. Also weird spooky voices in the hallway, ở cái sảnh. So I guess, cho nên tôi đoán là, cho nên tôi đoán là cái gì đó. The place could be haunted. Cái nơi này có thể nó bị haunted rồi. Haunted, bị ma ám rồi. Tôi đoán thôi, nơi này có thể bị haunted. Tức là bạn này không chắc chắn chuyện này. So basically he does not know for sure so this is haunted or not haunted. Okay. Any question? Hỏi giùm các bạn. Okay, no question. Okay, let's move back here. Now, so you understand the answers, right? Các bạn hiểu mấy trả lời câu hỏi chứ? Yes. Sao nó lại trả lời vậy, right? You understand why the answer is like that, right? Yeah. Sure. Okay, now. Yes, I see. Let's go to 1.4. Okay. Ông thầy ơi, có thể nghỉ vài phút được không thầy? What? Oh, you would like a break? Okay, break 5 phút. Alright, let's continue now. Okay, so let's go to 1.4. This is my cat. You can see this is my cat. Wow. Cat. She's lying on my lap. Okay, Mr. 2, can you read this one? Check the recording script. Number 1.4, Mr. 2, can you read this one? Yes.
Check the reading script. Recording scripts. Recording scripts. Note the new vocabulary and phrasal verbs. Phrasal verbs. Phrasal verbs. Ok, bước 1.4 đó là phải kiểm tra cái recording script giống hồi nãy mình làm á. Like what we did before, we checked the recording script. Notable new vocabulary, phải ghi chú ra những cái từ vựng mới. And phrasal verb là những động từ đi kèm với từ gì. Like phrasal verb means verbs that goes together with preposition. Preposition. Now, can you continue? To dwell in. To dwell in. To do well in. To live in. To reside. Well. To reside in. Reside in. To reside. Well, the phrasal verbs all mean these. Cái chữ these. D mà để cái lưỡi đằng sau cái răng cửa. So these phrasal verbs. These phrasal verbs. These phrasal First, all mean the same thing. All mean the same thing. You live in a place for a long time. For a long time. It can be your own place or you are renting it. Not just stay for a few hours or a days. Okay, thank you. Rồi, các bạn đọc từ to live in a place, sống ở nơi nào đó. To reside in a place. Sống tọa lạc ở nơi nào đó. Reside. Dwell in also means to live in a place. Sống ở nơi nào đó. Well, những cái phrasal verb như thế này, động từ cộng giới từ như thế này, nó đều có cùng một cái ý nghĩa y chang nhau. All mean the same thing. Các bạn sống một cái nơi ở trong một thời gian lâu dài, nó có thể là cái nơi của riêng các bạn, hoặc là các bạn đang thuê nó, chứ không phải là chỉ ở một vài tiếng, một vài ngày nha. So basically, if you live in a place, you rent a place for a month, you live there, or you reside in there, or you dwell in there. But if you only stay for a few hours or a few days, you do not live there, okay? Chỉ ở vài ngày hoặc là vài tiếng đồng hồ là không có sống ở đó nha. Alright. Now, Ian, please. Dwelling. Noun. To dwelling. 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 To dwelling. A place. Dwelling. Dwelling. A place. Is a place that people reside in. A place that people reside as a property. A property. A property. A property là một tài sản, bất động sản. A property, it is countable. As it is countable. Countable. Is it countable? Không phải table vậy nha, mấy cái này không hề table gì đó. Countable. Remember. Countable. So the word comfortable. Countable. Mấy cái chữ table là không hề đọc table nha, đọc là table. All these things are pronounced like table. Comfortable. Example. There are 10 dwellings. There are 10 dwellings. 10 dwellings in that block house. 10 dwellings in that block house. Not all of them are rented by Mr. John's students. Mr. John's students. Mr. và Mr. nha.
by Mr. John's students. By Mr. John's students. Ok, dwelling danh từ nghĩa là gì? Cái chỗ để sống, một cái nơi mà con người ta sống trong đó, dwelling, hoặc là một cái bất động sản, một cái tài sản bất động sản nào đó. Cái chữ dwelling nó là đếm được nha, cho nên là có thể có dwelling có s như nè. Ví dụ, there are 10 dwellings in that block house. Trong cái khu nhà mà như cái block, như cái lô vậy đó, thì nó có 10 căn hoặc 10 căn nhà. There are 10 dwellings in a block house. So basically there are 10 houses in that block house. Not all of them are rented by Mr. John's student. Không phải tất cả chúng đều được thuê bởi những học sinh, sinh viên của ông Mr. John. Alright, now Phúc please. Accommodation. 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 Place to live. Noun or a place to live. Hello. Hello. Đọc đi. Are you hear me? Just read it. Accommodation. Accommodation. Noun or a place to live. However, this word is uncountable. Kéo dài. This word is uncountable. This word is uncountable. It is used when you want to say a place to live in general sense. Đọc kỳ quá. Your pronunciation is horrible than that. Try again. This word is uncountable. It is used when you want to say a place to live in a general sense. Try again. This word is uncountable. This word là gì? This word. Kéo dài. This word is uncountable. Is uncountable. It is used when you want to say a place to live in a general sense. In general senses. Example, you can take care of all the necessary fees. But first, I need to book us accommodation on this trip. Alright. Nào bây giờ cái chữ accommodation có nghĩa là gì? Nơi ăn trốn ở. Accommodation. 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 Nơi ăn trốn ở. So basically we have a verb to accommodate. To accommodate. Động từ to accommodate. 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 To accommodate someone means chiều theo ý ai đó, hoặc là cho ai đó ở. So accommodate someone means like you give in. To give in to someone. Chiều theo ý ai đó. Or you let someone live in your house. Để cho ai đó sống trong nhà của bạn. Accommodation. Từ nơi ăn trốn ở này là một danh từ, tức là một cái nơi để sinh sống. Cái từ này nó không đếm được nha. Uncountable. Nó được sử dụng khi mà các bạn muốn nói là một cái nơi để sinh sống trong một cái nghĩa chung, in a general sense thôi, cho nên nó không đếm được nha. Ví dụ, you can take care of all the necessary, âm đầu, necessary fees. Anh chị, ông bà có thể chăm sóc tất cả, có thể là lo tất cả những cái phí cần thiết.
But first I need to book us accommodation at this trip. Nhưng đầu tiên tôi cần phải book cho chúng ta cái nơi ăn trốn ở trong chuyến đi này. Thì nơi ăn trốn ở trong trường hợp này nó chỉ mang nghĩa là nơi ăn trốn ở nói chung thôi, chứ không phải là một cái nói riêng gì cả. Cho nên là không đếm được trong trường hợp này. So basically, first I need to book us accommodation on this trip. So we want to say accommodation in general. It is not countable, okay? Right, good. Let's move on. 1.5. Okay. Miss Ian, can you read this one? 1.5. Yes. Readers. Y kéo dài. Readers. Readers. And make 10 examples for each verb. Y kéo dài luôn. And make 10 examples for each verb. First, when talking about accommodation, we often use the word to own. We often use the word to own. Own. O-N. Own. To own. Own. However, it is very easy to confuse it with to owe. It's very easy to confuse it with to owe. To confuse it. Nối âm á, like linking. Confuse it with to owe. To owe. Owe. Very confused with to owe. They are both transitive. Both transitive verbs. So they are both transitive verbs. Transitive. US luôn nè. Transitive. Transitive verbs. So an object must be used after them. Be used after them. So an object must be used after them. So an object must be used after them. Object. An object must be used after them. An object must be used after them. But they have completely opposite meanings. But they have completely opposite meanings. Completely opposite meanings. Okay, very good. Now, khi mà nói về cái chuyện nơi ăn trốn ở, một cái nơi ăn trốn ở nào đó, chúng ta thường sử dụng cái từ to own. Own. Miễn sao không phải là own là được. As long as it's not own, it's own. Khi mà chúng ta nói về chuyện một nơi ăn trốn ở, chúng ta thường dùng cái từ là sở hữu, to own verb. Tuy nhiên nó rất là dễ để mà lạc lối, để mà lầm nó với cái từ to own. Own kéo dài, long own. To owe. To owe là nợ ai đó cái gì đó. So they are both transitive verbs. Chúng là đều những cái động từ mang tính chuyển tiếp cả, tức là làm sao? Bắt buộc phải có một cái object, một cái vật thể, một cái object, một cái tân ngữ đứng đằng sau. Nhưng mà chúng có những cái ý nghĩa hoàn toàn đối nghịch nhau luôn. To own nó là sở hữu, to owe
là nợ ai đó. Alright. Mr. Tú, please. To own someone. To own something. To Or own something, someone. someone expresses Expression. possession over something, someone. Example, she owns the whole the whole resort. The house resort, but not the customs inside. inside, but not the customers inside. Okay. To own something or to own someone, sở hữu cái gì đó hoặc sở hữu ai đó, là nó biểu đạt lên cái sự possession. So basically to possess. Possess. To possess. Sở hữu. So we have the word possession. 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 Sự sở hữu. Tức là cái âm cuối đúng là máy sát nha. Like the last sound is shin. Possession. Biểu đạt cái sự sở hữu lên trên cái gì đó hoặc lên trên ai đó. Ví dụ, she owns. Owned. Nó phải kéo dài ra nha. It has to be longer. She owns the whole resort. Cô ta sở hữu nguyên cả một cái khu nghỉ dưỡng đó luôn. But not the customer inside, nhưng không phải những người khách hàng bên trong. Đương nhiên cô đâu sở hữu những người khách hàng bên trong được. She cannot own the customer inside, of course. Okay. Now, Mr. Phúc, please. To owe someone something. To owe someone something means that they have. Mấy cái EA, mấy cái nguyên âm kép như thế này. Mean. Kéo dài, thường là kéo dài ra nha các bạn. Remember, double consonants, double vowels, normally it's like longer. Means, e kéo dài. Means. Yeah, they have lent you something. That they have lent you something, usually money, and you must return it because you owe them. Example, he owes me. He owes me. She owns He owes me. He owes me. He owes me $100 for candies. Dollar. Thầy ơi, thầy nói lại cái câu min kéo dài một chút đi thầy. Owes me $100 for candies. Owes me $100. Âm xoa cái âm yếu hơn á. $100. Dollar âm xoa luôn á. Dollar. He owes me $100. $100 for candies. Dollar For candies. For candies. Okay, experience a roller coaster. Đương nhiên là nợ ai đó cái gì đó. Có nghĩa rằng họ đã lend you, họ đã cho mượn mình cái gì đó. Hello, I shall stay there. To lend someone something means cho mượn ai đó cái gì đó. Còn to borrow someone something là đi mượn ai đó cái gì đó. So to borrow and to lend are different, you know, the opposite. Hai từ này là đối nghịch nhau. To lend someone something, cho ai đó mượn cái gì đó. To borrow someone something, đi mượn ai đó cái gì đó. To owe someone something, tức là nợ ai đó cái gì đó, có nghĩa rằng họ đã cho mình mượn cái gì đó rồi. Thường là tiền. Và các bạn phải
hoàn trả lại nó, bởi vì các bạn nợ người ta. Because you owe them, you must return it. Ví dụ, he owes me. Anh ta nợ tôi $100 for candies. $100 cho những cái cây kẹo này. Những cây kẹo. Alright, let's continue. Read this aloud and slowly. Đây là bài tập đọc tiếp nữa. Đọc bài này to lên và phải rất là chậm rãi, cẩn thận. You need to be careful your pronunciation, okay? Pay attention to the ending sound of every word. Bước đầu tiên là phải cẩn thận cái âm cuối của bất kỳ từng từ một, phải cẩn thận. The second, how long does the vowels or the consonants are. Độ dài ngắn của cái âm tiết đó, của cái phụ âm nguyên âm đó. Where's the stress? On which syllables? Cái stress, cái nhấn âm nó nằm ở cái âm tiết syllable số bao nhiêu trong từ. Okay, these three things. Be careful with that. Now, Miss Ian, please. Can you read the first one? When being asked. When being asked. When being asked whether they prefer living in an apartment or a house. When being asked whether they prefer living in an apartment or a house. Prefers living in an apartment or a house. Answers can vary greatly. Answers can vary greatly between. Gr rất là nặng nha. Greatly. Between different age groups. Different age groups. Therefore, a recent survey has been conducted to clarify that. It's not EC, it's IC, it's ID. Conducted to clarify that. Conducted to clarify that. Clarify that. Okay, when being asked, khi mà bị yêu cầu là, khi bị hỏi là liệu là nếu mà họ thích sống trong một cái căn hộ hay là một cái house, một cái nhà, những câu hỏi nó có thể vary. So, it's 1.6, right? To vary. Biến thiên, biến đổi. So basically it's the same as to change, thay đổi. To vary, biến thiên, biến đổi. Khi mà được hỏi liệu là họ thích sống ở trong căn hộ hay một cái nhà hơn, những câu trả lời có thể nó vary greatly, nó có thể nó biến đổi, biến thiên rất là nhiều. Between different age groups, giữa những cái nhóm tuổi khác nhau. Age groups, những nhóm tuổi khác nhau. Therefore, a recent survey, một cái survey, a survey, một khảo sát, một cái khảo sát gần đây, a recent survey, một khảo sát gần đây, has been conducted, đã được thi hành thực hiện. To conduct a survey, thi hành thực hiện một khảo sát. To clarify that, để làm rõ điều đó. Thì nó đến từ động từ là, từ tính từ là clear. Động từ là to clear something. Làm rõ, làm cho sạch cái gì đó. Làm rõ, làm cho sạch cái gì đó. Thì là clarify. It's a verb. To clarify something means, clarify something means to make something clear. To make something clear. Làm rõ cái gì đó. Làm rõ cái gì đó. To clarify that.
Alright, let's continue. Okay, Mr. Tu, please. It is not Yeah. surprising. Những câu hai. Surprising. It is not surprising Cẩn thận. that owning. Lâm nè. Slowly. I said slowly. It is. Yeah. It is not surprising. It is not surprising that owning a house provides tremendous I'm sure that. Tremendous benefits. You can see here. Tremendous. Or, oh no, sorry, tremendous. Tremendous. Rõ ràng nó là âm schwa nhưng mà chỗ này là ghi là y, rất là kỳ cục luôn á. So it is a schwa, but I don't know why it's like e. Tremendous. It's not tremendous, it's tremendous. Tremendous. Rất nhiều trường hợp mấy cái phiên âm IPA này nó sai nha. There's a lot of cases the IPA here is wrong, so you have to check it. Tremendous. Tremendous benefits. But the same goes for having tremendous benefits. But the benefits. But the same goes for having ownership of a flat. According to the survey. According to the survey. According to the survey. 67% of the people in the 30 40 age group preferred living in an apartment due to mostly mostly due to mostly không có mostly nó là mostly due to mostly more affordable prices. However, prices là gì? Prices hay là prices? Prices. No, not ick. Prices. Prices. Chứ phải là e. Prices. Prices là sai rồi. Prices mới đúng. Âm Z đúng không thầy? Ending sau âm Z đúng không thầy? Hay là prices làm x. Yeah, prices. Okay, more affordable prices. However, the rest of the group argued against it. Starting vậy nó là id chứ không phải là ic. It's ed. Against it. No, tịch là sai. Id. Against it. Against it. Against it. Stating that living in such an environment
Starting that living in such an environment. Stating that living in such an environment. Stating that living in such environment does not provide the same comfort and that it would not be a wise investment choice as a home, and that it would not be a wise investment choice. cẩn thận, ST, be careful with ST. Investment choice. It would not be a wise investment choice. Investment choice. Em đọc lại câu đó đi. However, try it again. However, the rest of the group. However, the rest of the group argued against it. Stating that living in living in such an environment. Stating that living in such environment does not provide the same comfort at a home, and that it would be not a wise investment choice. Okay, very good. Now it is not surprising. Surprise. I think surprise is a surprise. Ngạc nhiên, sự ngạc nhiên. And we have surprising. Surprise. I think surprise is a surprise. Surprising. Đáng ngạc nhiên. Đó là tính từ chủ động, tính từ chủ động. Surprising, còn tính từ bị động, surprise ed đó nha. So this is a active adjective, as I say, surprising. It describes the nature of something. But surprised is a passive adjective. It describes the feeling or the status of something. Tính từ chủ động surprising nó miêu tả cái bản chất sự vật sự việc là nó đáng ngạc nhiên. Còn tính từ bị động surprised nó miêu tả cái cảm giác hoặc là cái trạng thái ai đó đang bị ngạc nhiên. Okay, so it's not surprising, chẳng đáng ngạc nhiên đâu, rằng owning a house, sở hữu một cái ngôi nhà, provide tremendous benefits. Tremendous mean huge, to lớn. Benefit. Love it. And we also have the verb form of benefit. To benefit someone, làm lợi cho ai đó, đem đến những lợi ích to lớn. But the same goes for having ownership of a flat. Nhưng một cái điều tương tự nó lại đi tới cái chuyện, một cái điều tương tự nó sẽ diễn ra cho cái chuyện có được sự sở hữu của một căn hộ. So owner, người sở hữu, người chủ. Owner, người sở hữu, người chủ thì là ownership. Ownership là quyền sở hữu hoặc là sự sở hữu. Ownership of a flat means you own it. Mình sở hữu nó thì mình có ownership. Mình có quyền sở hữu của một cái, sự sở hữu của một căn hộ. According to the survey, dựa vào cái nghiên cứu, dựa vào cái khảo sát, 67 of the people,
67%, 67% của những người mà trong độ tuổi 30-40 á, preferred living in an apartment, họ thích sống trong một căn hộ hơn, due to, do rằng mostly, phần đông, more affordable prices, những cái giá tiền mà nó có thể chi trả được hơn. To afford something là có thể chi trả cho cái gì đó. To afford something thì chúng ta sẽ có tính từ là affordable. Affordable. Double. Affordable chứ không phải là đầy bò nha. Affordable. Có khả năng chi trả. Tức là sao? Nó không có mắc tiền quá. Affordable means it's not too expensive. You can pay for it. More affordable prices, những cái giá tiền mà nó phải chăng hơn. Giá cả phải chăng hơn. However, the rest of the group, tuy nhiên cái phần còn lại của cái nhóm này, argue against it. To argue against something, tranh luận chống lại cái gì đó. To argue against something. Remember this one? Cái từ này rất sai luôn á, rất dễ sai luôn á. Argue. Những âm đầu nha. First syllable, argue. Mấy bạn hay đọc argue. You often pronounce it argue, but no, it's argue. Argued against it. Phần còn lại của nhóm mới tranh luận chống lại nó. Stating that. To state something. Nêu lên rằng. Đề xuất lên rằng, nêu lên rằng. Stating that. Nêu lên rằng. Living in such an environment. Chuyện sống ở trong một cái môi trường như thế does not provide the same comfort. Nó không có cung cấp một cái sự comfort, một cái sự mà thoải mái tương tự. Comfort. Sự thoải mái. Thì đương nhiên tính từ sẽ là comfortable. Đừng nào là comfortable nha. No, it's not comfortable. No, it's comfortable. Hai âm thôi. Two sound only. Comfortable. Comfortable là một cái từ mà hay sai nhất luôn á. Comfortable. Ok, nó không cung cấp cùng một cái sự thoải mái như là ở nhà as a home. And that it would not be a wise investment. A wise investment choice. Nó sẽ không có là một cái sự lựa chọn để đầu tư thông minh, thông thái. So wise means to make the right decision. To make the right decision. Thông thái, lựa chọn đúng đắn. Là thông thái, thông minh, nó khác cái chữ intelligent nha các bạn. Make the right chữ thông minh với thông thái khác nhau nha. So basically wise and intelligent is different. Decision. A person who is intelligent, they think very quickly. Một cái người thông minh, họ suy nghĩ rất là nhanh. They think very quickly. To make the But right they decision. might not make the right decision. Họ không có tạo ra những cái quyết định đúng đắn. They might not make the right decision. Investment. To invest in something. Đầu tư vào cái gì đó. So the noun form is investment. Sự đầu tư. Nào, ai tiếp nhỉ? Who's next? Phúc.
Yes. On the other hand, On the other hand. On On the other hand. On the other hand. Nhớ the, The, this, that, these, those, then, them. Đó, mấy cái chữ D mà nó để cái lưỡi đằng sau cái răng cửa đó. Look at this. On the other hand. On the other hand. On the other hand. On the other hand. Approximately 44%. Approximately 44% of the percent of the respondents in their 40s preferred living in apartments. While the remaining Đúng rồi, while the remaining 56%. While the remaining remaining 56% strongly 56 là sao? Đọc lại. Làm sao cho nó đúng? 56%. Six. Kéo dài chữ x ra cho nó tự nhiên hơn. 6. Longer exhale. 56% strongly preferred living residing Preferred living or residing in houses. Arguing in support of autonomy. Support of autonomy. No, autonomy. Autonomy. Những âm hài đó. Second syllable. And autonomy. And the feeling. Y kéo dài. And the feeling. Tại vì sao? Bắt đầu bằng nguyên âm. That's phụ âm chứ. Sorry, it starts with a consonant. So the feeling of accomplishment. No, accomplishment. That this investment provides. That this investment provides. The 50 to 70-year-old group. The To 50 our surprise. The 50-70 years old group to ours. Cái đề không rõ ràng đâu. It's not like that. Like the. So year old group. To our surprise. Không có surprise nha, nó là surprise. Surprise, not surprise. Surprise. To our surprise. Surprise. Had a rather surprising opinion. Has a rather surprising opinion. Had a rather surprising. Lại surprise rồi, lại sập rồi, nó là phải sập. Nó là surprising opinion. Surprising opinion. They all agreed that
They all agreed that living in the same block as their friends in an Old people's homes. older people homes. Cái chữ D không có rõ ràng gì đâu. Old people's homes. Old people's the homes, the most An old people's home. an old people's home. The most attractive option. The most attractive option. Okay, very good. On the other hand, mặt khác thì sao? On the other hand, mặt khác thì sao? Approximately. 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 Approximate là xấp xỉ thì approximately cũng gần như vậy, xấp xỉ. Xấp xỉ tức là gần bằng á. Approximately 44%, gần xấp xỉ 44% của những người hồi đáp. Respondent. To respond, hồi âm, hồi đáp, thì là danh từ là response. Danh từ response, lời hồi đáp, thì cái từ respondent. Respondent, người hồi đáp. Xấp xỉ 41% của những người respondents, những người hồi đáp ở trong cái lứa tuổi 40 của họ đã thích cái chuyện sống ở trong căn hộ hơn, preferred living in apartments. While the remaining 56%, trong khi những cái người 56% còn lại strongly preferred, họ thích hơn nhiều luôn, họ thích rất là mạnh mẽ, thích cái chuyện sống ở trong những căn nhà hơn rất nhiều. Arguing in support of, họ tranh luận để mà ủng hộ cái sự autonomy. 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 Auto là gì các bạn? Cái chữ auto là gì? Auto. Auto là gì đó? What does auto means? Tự động. Cho nên là autonomy, sự tự chủ. So autonomy means like you can do everything without having to report or having to tell anybody. You can do everything with your place. That is autonomy. Mình có thể làm được bất kỳ thứ gì là mình cần làm và cái nơi của mình, đó chính là sự tự chủ. Họ tranh luận để ủng hộ cái sự tự chủ. And a feeling of accomplishment, và cái cảm giác accomplishment. To accomplish something. Đạt được cái gì đó. Thì accomplishment là thành quả, sự đạt được, và cái cảm giác đạt được cái gì đó mà cái sự đầu tư này nó cung cấp, nó cho họ. Đúng rồi, có nhà là phải được một cái thành quả rồi. So basically, if you have a house that or apartment, that is an accomplishment. The 50 to 70 year old group, cái nhóm mà 50 đến 70 tuổi á, to our surprise, đến với lại cái sự ngạc nhiên của chúng tôi, had a rather surprising opinion, đã có một cái nhận định, có một cái ý kiến cá nhân, nhận định khá là đáng ngạc nhiên. They all agree that, tất cả họ đều đồng tình rằng living in the same blocks as their friends, sống trong cùng một cái block, sống trong cùng một cái khu như là những người bạn của họ, in an old people's home. Old people's homes. Old Nhà people dưỡng homes. lão, viện dưỡng lão là những người Old nhà cho người già. Old people homes. Cái nhà cho người già đó là Old viện dưỡng people lão. homes. Old people's home, viện dưỡng lão. People's home. Sống cùng cái khu vực như là những người bạn của họ trong một cái viện dưỡng lão. The most attractive option là cái tùy chọn mà nó hấp dẫn nhất.
To attract someone To or something. people's home. Hấp dẫn ai đó hoặc cái gì đó. Attractive. So attractive. Attractive. I'm sure đầu tiên. Sure. Attractive. Attractive. Look at this one. Up. Sometimes like that. There you go. Đó, âm schwa đầu tiên biết chắc chắn luôn, tại vì cái âm schwa là cái âm yếu hơn, nó thường nó nằm trước cái âm mà nhấn cái từ. Attractive. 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 The schwa is a weak sound, so it often go before or after the strong sound. Nó thường nằm trước hoặc nằm sau cái âm mà nhấn âm mạnh á, tại vì cái schwa là âm yếu hơn. Attractive. Option, cái tùy chọn mà hấp dẫn nhất. Okay, let's continue. Alright, we have a lot to read today. Có nhiều cái để đọc hôm nay lắm luôn á. So, Miss Ian, please. As you can see, there are so many ways to rewrite an idea. Miss Ian, please. As you can see, there are so many ways to rewrite an idea. So that it holds the same meaning, but the same meaning, but sounds more attractive. Idea cũng vậy, y kéo dài đó. Idea. So it holds the same meaning. Hello? Sorry, but rewrite an idea so that it holds the same. Tại vì H Holds the same meaning. The same meaning, but sounds more attractive. So more attractive. This is called rephrasing or rewording. Rephrasing or rewording. Okay. This is an important skill to wait. Như các bạn có thể thấy được, như mọi người có thể thấy được. There are so many ways. Có quá nhiều cách để mà viết lại, rewrite một cái ý tưởng để mà nó chứa cùng một cái ý nghĩa, nhưng mà nó nghe có vẻ hấp dẫn hơn. Điều này được gọi là rephrasing, viết lại á, là giống như là xào nấu lại, viết lại á, hay là rewording, dùng lại cái từ ở những dạng khác vậy đó. Okay. Mr. Blue, please. This is an important skill to learn. This is an important skill to learn. Yet it takes so many years to master. Yet it takes so many years to master. Many years to master. Years to master. Just like Mr. John. Mr. là sai rồi. Mr. He had to spend 25 years practicing his English until he wrote this book. Okay. Therefore, you should pay attention to the words.
Therefore, you should pay attention to the words you want to use in general conversation and those you already use in Không có on nha, tránh cái thói quen dùng on nha, cái thói quen nó rất là xấu luôn. Already là sai, nó là I'm swear. It's a try to pronounce like already used in speaking look at this one. and writing. See, already. Nó là luôn đó chứ phải âm swear. Already. Already. It's a not swear. It's already. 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 Already used in speaking and writing. Speaking. Speaking. Cứ nhớ là thường phần đông nó sẽ là y kéo dài đi. Just remember, or most of the time it's gonna be long e. Speaking. Speaking and writing. Are these two symbols? Are these two symbols? Or two symbol? Are these two symbols? Are these two symbol or too easy? Simple. Or too easy. Or too easy. Okay, very good. Cái kỹ năng rephrasing, rewording, kỹ năng viết lại bằng cách khác, xào nấu lại, thực sự nó là một cái kỹ năng quan trọng để học. Tuy nhiên, nó tốn rất là nhiều năm để mà có thể master, để có thể giỏi được cái kỹ năng này. Cũng giống như ông John này nè, Ông đã phải dành 25 năm để luyện tập cái tiếng Anh của ông cho đến khi ông viết cái cuốn sách này. Vì thế, các bạn nên là chú ý thật cẩn thận, pay attention với những cái từ mà các bạn muốn dùng trong cái cuộc đàm thoại chung và những cái từ bạn đã sử dụng luôn rồi trong cái speaking và writing. Liệu chúng có đơn giản quá hay không, hay là nó quá dễ? Okay, Phúc, please. Reading more English books. More English book. English. Nhớ không đầu? English. Reading more English books. Reading more English book on different topics or watching video and TV shows in English as past English. Nó vẫn có cái gì đó nó vướng nha của học em. There's still something missing. English. Em không mở được cái khẩu hình, em không mở được cái họng em ra rồi. Open. English. Nó vẫn có cái gì đó bị vướng. English. Books on different topics. As part of a daily routine can help greatly. No, đọc lại đi. Just read again. Reading more English books on different topics. Reading more English books on different topics. Or watching videos and TV shows in English. As part of a daily routine, can help greatly. Wait, tại sao cái âm của ông em nó nhỏ vậy? Why do you sound so tiny? Di chuyển gần lại cái mic đi. Try to move near to the microphone. Yeah. Speaking is the most important for conversational English. Most important. Rồi xong rồi cái mạng của vấn đề nó mới Wait.
Cái phần đó này chưa có ghi âm ta. Cái phần đó tự nhiên bị mất đi rồi. Cái 1.7 này hồi nãy các bạn đọc xong hồi tự nhiên nó mất cái phần đó luôn rồi. Thầy quên bấm cái nút ghi âm. I forgot to record that file. Never mind, just missing like a part. Ok, các bạn làm đi. Bây giờ các bạn coi xem cái 1.6 lại đi. Những cái cụm này nó dùng cái cách gì để viết lại. Ok, you have 3 minutes. Ok class, now let's see it. Vậy thì trong cái bài mà 1.6 á, cái từ nào thay thế living in an apartment? So which one replace living in an apartment? Residing. Very good. We can say living in an apartment. You can say that residing in a flat or an apartment. But let's see now. Anything else? Có bạn nào có đáp án nào khác không? Okay, there are many other ways to say it. Có nhiều cách khác để nói. Đó là sao? Owning. You can say owning a flat or owning an apartment. Đương nhiên là trong bài nó còn cách là nói là sở hữu một căn hộ, tức là mình sẽ sống gần như là sẽ sống ở đó. So owning a flat or apartment in this text, you can see that it replaces living in an apartment. In this particular exercise, okay? Trong cái bài tập cụ thể này là cái chữ owning cái cụm owning a flat hoặc là owning an apartment nó thay thế cho cái cụm living in an apartment. Mặc dù biết rằng nhiều người sở hữu nhưng mà đâu có ở đó đâu. Like a lot of people they do own a flat but they do not live there. But in this particular exercise 1.6, this phrase replaces this phrase. Okay, mọi người phải hiểu được như vậy á. Or we can say having ownership of a flat, of an apartment. Có sự sở hữu của một căn hộ hoặc một cái apartment. Or you can say living in such an environment. Sống trong một môi trường như vậy. Nhưng mà cái chữ này là sống một môi trường như vậy, cái điều này không thể được nhắc đến đầu tiên, bởi vì cái ý nghĩa nó không có rõ ràng. Sống trong môi trường nào, môi trường như vậy, môi trường nào. When you mention living in such an environment, there has to be something mentioned before that. Otherwise, such an environment doesn't make sense. Nếu không thì nó không có make sense, nó không có nghĩa gì cả. Nếu mà không có cái gì đó được nêu ra trước đó, ngôi trường nào, which environment is mentioned first. Okay. So which one replace number 2? Living in a house. Từ nào thay thế cái living in a house nè các bạn? Trong bài nè. Stay. Say again? Stays in a house. Well, you can say staying in a house. Trong bài thôi nha. Just look at the one here, 1.6, okay? Nhưng mà đáp án thực sự là có owning a house. We have owning a house, dwelling in houses, sống trong những căn nhà, having ownership of a house. Number 3, I prefer to live in a flat. I prefer to live in an apartment. I prefer living in a house. How do you replace that? I prefer living. Prefer thì mới đi thôi. Tôi có sống ở trong căn hộ hơn. Thì trong bài nó có thể dùng là tôi có cái sự mà ưa thích về những căn hộ. I have my preference for apartment. Nó dùng dạng danh từ của nó thay vì động từ prefer. So basically you can use a noun form instead of the verb form prefer. So preference. I have my preference for apartment. Or you can use I agree on dwelling in houses. Tôi đồng ý sống trong những căn nhà. Đó là những cách đấy.
Now, number 4, X% of the people, một cái con số nào đó của những người trong cái khảo sát. X percentage of the people in the survey. Thì thay thế bằng là trong bài nó dùng là một con số phần trăm nào đó of the respondents. X% of the respondents, một cái phần trăm nào đó của những người hồi đáp. Or you can say X% of the group, bao nhiêu phần trăm đó của cái nhóm đó. Okay, number 5. How do you replace wise investment, một sự đầu tư thông minh, thông thái? You can say it's a sound investment. Một cái đầu tư nghe kêu quá, âm thanh. Sound is like a sound, yeah? Sound investment means it's a very good investment. So sound means good, great, worthy. Đáng giá, worthy. Great, tuyệt vời. Good, tốt. A wise investment, a sound investment, a worthy investment, a great investment, a good investment. Okay, let's read this one. Oh, okay, there's a lot of things left. Okay, Mr. Phúc, are you there? Yes. Okay, can you read now? Okay, we use these phrasal verbs to talk about the process, danh từ, process is a noun, of moving house. We use zero verb We use these phrasal verbs. We use these phrasal verbs to talk about the phrasal verbs to talk about the process of moving house. To move out, move in, move in, move in, nói âm đó, link, move out, move in, move to, out, move in, move away from, to move away from, well, move out and move out and move in, and move in, move out and move in. Do not really concern about where, but move to and move away from do concern. Concern. Cái từ này là concern nhé không hai? Concern. Okay, Example. I just moved out yesterday. I just moved out. Ok, bây giờ cái quy tắc đọc ED các bạn nhớ không? You remember how to pronounce ED sound? Except for the case that the ending consonant is a T or D, then you pronounce the ED as it. Ngoại trừ trường hợp mà cái consonant, cái phụ âm cuối nó là T hoặc là D đi, thì mình đọc là it. For example, wanted, needed. In the other cases, put your hands here. Does it vibrate? If it vibrates, you pronounce a D sound. If it doesn't, then it's a T sound. Trường hợp khác, nếu mà đặt tay trong cái cổ họng á, nếu mà nó rung lên, cái từ nó rung lên thì đọc là âm D nhẹ. Còn nếu nó không rung, nó bụp cái xong thì là âm thập nhẹ. So in this case, moved out. Yesterday. Moved out. Tại vì cái âm D đó nó nối với the out. Because the D sound is like together with out. So moved out. I just moved out yesterday. I just moved out yesterday. I just moved out. I just moved out yesterday. I just moved out yesterday. Lawrence will move in soon. Lauren will move in soon. Ooh, kéo dài. Soon. Ooh, will move in soon.
move in soon. Eddie will move to New York next month. I will move to New York next New month. York, yeah. New York York, next month. New York. New York nó được, cái chữ giờ là cái âm mà nó nằm cái cú trong cái York, răng của em thôi. York, Còn York, cái âm dạ New là phải York, dùng cái lực từ yeah. trong phổi em đẩy ra. York, Yeah. York. You have York. to use the force from your lung. We Yeah. move to New York next Move to month. New York Will move to Next New month. York. Month. New York. Next month. Okay. While Susan will move away from Saigon soon. Why Susan will move? While Susan will move away from Saigon soon. While Susan will move away from Saigon soon. Soon. Okay. Bây giờ chúng ta sử dụng những cái phrasal verb, những động từ cộng giới từ sau đây để nói về cái quá trình mà dọn nhà, moving house. To move out, dọn ra. To move in, dọn vào sống. To move to, dọn đến nơi nào. To move away from, dọn ra khỏi chỗ nào đó, dọn đi khỏi chỗ nào đó. Well, to move out và move in thì nó không có thực sự lo lắng, không thực sự nó liên quan gì về cái chỗ nơi nào. Tại vì dọn vào, dọn đi, dọn ra và dọn vào thì nó không liên quan, không cần biết là dọn vào chỗ nào. Nhưng mà dọn đến và dọn ra khỏi thì đương nhiên là nó có liên quan, nó concern, nó sẽ liên quan đến chuyện dọn ra khỏi chỗ nào và dọn đến chỗ nào, đúng không các bạn? Ví dụ tôi chỉ mới dọn ra hôm qua thôi, không cần biết dọn ra từ chỗ nào. You don't need to know where you move out from, right? Lauren will move in soon. Lauren sẽ dọn vào sớm thôi. You do not need to care if he will move in to where, right? Wow. To where he will move in. Không cần biết Move nó out dọn đến chỗ from, nào. move out from, Không cần biết nó and dọn vào là moving dọn vào chỗ nào. to, Lauren will move in to soon. talk about where to move. Okay. Eddie will move to New York next month. Eddie sẽ dọn tới đâu? Tới New York tháng tới. Trong khi Susan sẽ dọn đi khỏi Sài Gòn sớm thôi. Thì nó liên quan nơi nào các bạn? You see, this is a place. Okay. So please. However, we can also use move out. However, we can also use move out from and move. Also là sao nhỉ? Also. Also. We can also We use move out. We can also you move out from and move in to talk about where to move to, where to move from. Where to move to, where to move from. Example, don't move out don't from your parents' don't house move too out early. from your parents' house too early. At least wait until they kick you out first. You should move in to a new apartment. To new apartment because it won't be haunted if it is new. If it's new. If it's new. If it's new. Okay. Tuy nhiên chúng ta có thể sử dụng cái chữ move out, dọn ra, và dọn ra từ nơi nào đó, move out from, và move in, dọn vào, để mình nói về cái nơi mà dọn tới hoặc dọn từ đâu. Ví dụ don't move out from your parents' house too early. Nếu mình thêm chữ from vô thì là đương nhiên nó sẽ có nơi rồi. If you put from here, you have to mention a place where, right? Đừng dọn ra khỏi cái nhà của ba má bạn quá sớm. Don't move out from your parents' house too early. At least, ít nhất là chờ đến khi họ đá bạn ra trước. At least wait until they kick you out first. You should move in to a new apartment. Thêm chữ to vô là biết là dọn đến đâu rồi đấy. If you put an to here, now you have to mention a place. You should move in to a new apartment.
con người ta nên dọn tới một cái căn hộ mới. Because it won't be haunted if it's new. Bởi vì nó sẽ không có không bị ma ám nếu mà nó là đồ mới. Chẳng hạn. Okay, now let's move to 1.8. You have to fill in a blank with the phrases from the conversation below. Các bạn phải điền vào những cái khoảng trống như thế này với những cái cụm từ cuộc đàm thoại bên dưới, sau đó đọc to lên. Then read aloud. And 1.9, they say the phrases you just filled in the blanks belong to Unit 1 as well. Mấy cái cụm mà các bạn vừa mới điền vào cái khoảng trống đó, nó thuộc về cái bài số 1 nữa. Các bạn học rồi bài số 1 các bạn sẽ thấy cái cụm này nó thuộc bài số 1 này. You should listen again to audio file 1 to understand it better. Các bạn nên nghe cái audio file số 1 để mà hiểu những cái cụm này tốt hơn. Okay, so this one can be your exercise, can be your homework, okay? However, I think maybe try it now. We have 5 minutes left. Thử đi các bạn, còn 5 phút đó. Điền vô đi. Have a quarrel with. Có cãi nhau với ai đó. To move out, dọn ra. To decide to live. To decide to leave. Ý kéo dài. Quyết định rồi đi. To share a flat with someone. Chia sẻ ở chung căn hộ với ai đó. To treat someone like cái gì đó. Đối xử với ai đó như cái gì đó. To complain about something. Phàn nàn về cái gì đó. To find a good job. Để tìm ra công việc tốt. To halt. To halt. Or to postpone a plan. Dừng lại hoặc là trì hoãn. Postpone một cái kế hoạch. To be lenient towards somebody. Bao dung đối với ai đó hơn. Okay, let's do this one. Các bạn làm đi. I'll give you 3 minutes, cho 3 phút các bạn. Okay, because we are running out of time, so I'll rush, okay? Chúng ta đang sắp hết giờ cho nên thầy sẽ đi nhanh nha. Các bạn hãy coi lại video và coi hiểu tại sao. Okay. Okay, what happened last night, Alex? Tối qua có chuyện gì với Alex? I heard so much noise coming from your room. Nghe quá trời tiếng ồn từ cái phòng của bạn, của anh vậy. Gosh, I can't stand Jonathan anymore. Trời ơi, tôi không thể nào chịu nổi Jonathan luôn á. I, số 1 là had a quarrel with him about his relationship again. Tôi đã cãi nhau với ảnh về cái những mối quan hệ của ông lần nữa. I decided, number 2, to share a flat with him. Just because I wanted to have some to help with the rent. Tôi đã quyết định là ở chung căn hộ với ảnh chỉ bởi vì tôi muốn là có một số gì đó để giúp với cái tiền thuê nhà. But he constantly lets his girlfriend in to our room. Nhưng mà ảnh cứ liên tục để cho bạn gái anh đi vào cái phòng của chúng tôi. And they always make a mess on the bed. Và họ luôn luôn tạo ra một cái đống hỗn độn trên giường. After they have finished making out, you know what I mean. Sau khi mà họ đã ngưng making out, giống như là hôn hít các thứ á. You know what I mean. Anh biết tôi ý muốn nói gì mà. Number 3, it seems that Jonathan, number 3, treated his previous roommate like this as well. Có vẻ dường như rằng Jonathan cũng đối xử với cái bạn cùng phòng trước đây của ổng như thế này nữa. Shira was, number 4, complaining about him making out with his boyfriend in the room while she was busy studying. Shira đã từng là đang phàn nàn về ảnh cứ hung hít với lại cái người bạn trai của ảnh trong phòng, trong khi mà cổ đã rất là busy, rất là đang bận học. Tức là anh này vừa thích con trai vừa thích con gái á. So this guy like both guys, like both boys and girls. Gladly, she, number 5, found a good job. And now she's working in a nearby restaurant. Glad, rất là mừng rằng cậu đã found a good job, cậu đã tìm một công việc tốt. Và bây giờ cậu đang làm việc ở một cái nhà hàng gần đây. They even let her stay there in a small room. Họ còn để cho cậu ở đó trong một cái phòng nhỏ vậy.
Alex, I'm usually 6 lenient towards people. Tôi thường là bao dung đối với con người ta lắm. But this is just too much. Nhưng mà điều này là quá sức chịu đựng rồi, quá sức rồi, quá đủ rồi. Too much là quá đáng lắm rồi. Just too much. I guess I will have to 7 postpone my plan of buying a new laptop. Tôi nghĩ là tôi phải trì hoãn cái kế hoạch của tôi mua cái laptop mới. And find a new place so I can move out of this place. Và kiếm nơi mới để tôi có thể ra khỏi cái nơi này. Okay, that's the end. Các bạn về nhà có thể là coi lại video để hiểu được hơn nha. Và try ráng làm sao mà luyện tập phát âm đọc to lên nha. Try to read aloud, okay? Và phải kiểm tra cái cuốn từ điển xem mình đọc đúng không. Try to look at the dictionary, you know, to check your pronunciation. Okay. Now, is there any question? Có câu hỏi gì không các bạn? Dạ không. Okay, good. Tại sao các bạn kia đi đâu? Tại sao chỉ có 3 là bạn thế nào? Why is only 3 students? Strange. Thế ơi, cho em hỏi chút cái chỗ mà đọc âm kéo dài á, ngoài những cái hai chữ giống nhau thì những cái âm như thế nào là mình sẽ kéo dài? Là những cái nguyên âm, ví dụ như EA nè, OO nè, hai chữ O nè, hai chữ EA nè. Hoặc là thường là cái nguyên âm nào nó giống nhau đi cùng nhau á, nó sẽ kéo dài cái âm đó ra. So normally double vowels when they go together like EA, OO, they make it longer, you know. Like leave, EA nè, leave. Great. Read, walk, talk. Alright. Hai chữ E, hai chữ Y. Hai chữ E thường là Y kéo dài. Like double E is like E, like for example, leads. Seen, for example. Alright, any question? Question, please. Okay, no? Okay, thì mình sẽ ngừng ở đây nha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.